Chào các bạn đã quay lại kênh mình nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp một cái khay, PC mà dùng cái vỏ khay là Infinity nha các bạn. Cái vỏ khay này thì chỉ là vỏ khay kiểu như vỏ khay giá rẻ chứ không phải là khay chính hãng, nên nó sẽ không có mấy hàng ốc để mở cái nắp nước ra nha các bạn, không có, nhưng mà nó vẫn là mặt kính. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn lắp là các bạn lắp như bình thường, là cái chân này là chân cái hàng này là hàng audio ra lắp củ từ sẵn của cái đầu này, đây trên đây xuống này, đây hàng audio. Hàng fan đây thì các bạn nếu mà có các bạn fan led thì các bạn bỏ vô, không fan led thì thôi. Còn cái hàng bên đây là USB 2.0 nên nó có rất sẵn luôn. Các bạn lắp USB này, cái chữ USB thấy không? Nó còn cái hàng bên đây là hàng mình lắp chân nguồn, nút reset và nút led của audio đó. Còn một điểm nữa là mình cần giới thiệu các bạn, đó là nó bên đây nó có hai cái jack cắm USB đúng không, nhưng mà cái dây này thì nó có một cái thôi, nó không có cái thứ hai. Nhưng mà cái khay này cái main của mình này là main H81 GB nên nó không có cái chỗ để cắm của USB 3.0 này. Nó có cái dây này, có cái cắm 3.0 này các bạn đó, nhưng mà mình cái main mình thì sẽ không có, nên mình sẽ mua một cái sợi dây để chuyển đổi từ cái jack USB 2.0 này sang cái dây 3.0 màu xanh này, để mình dùng thêm một cổng nữa ở bên đây. Hiện tại ở đây nó có hai cổng, nhưng mà cổng này thì cổng mặc định của cái dây này rồi, nhưng mà cái cổng xanh này nè thì nó sẽ nối xuống cái jack xanh này. Jack xanh này thì mình không có, nên mình sẽ mua một cái jack chuyển đổi từ USB 2.0 tới 3.0 gắn vô này, nó có ghi này. Mình cái đoạn giới thiệu có jack 3.0 jack này mình để trong video nha. Jack chuyển đổi từ USB 2.0 sang USB 3.0 dành cho những cái máy main mà không có jack 3.0 nha các bạn. Mình cắm một đầu vô, một dây vô cái main mà có một main 2.0 á, xong rồi mình chuyển đổi, mình gắm vô cái jack còn lại của cái khay thì mình sử dụng được cái USB 3.0. Mình gắm vô cái khúc cái chỗ thứ hai này. Chỗ thứ nhất mình gắm có sẵn rồi trên main rồi, cái chỗ thứ hai này mình sẽ gắn cái jack này, chuyển đổi này để dùng thêm một cổng USB nữa. Cái fan này, cái khay này thì dùng nguồn phía dưới và nó gắn được coi một quạt, hai quạt. Trên đây là hai quạt nữa, 4 quạt này 5 quạt. Cái trước này là 3 quạt nữa là 8 quạt đó. Nên theo cái thường mình gắn của mình, kinh nghiệm gắn của mình là mình gắn thường là sẽ là 3 quạt hút ra nha, qua 3 quạt hút ra và 3 quạt thổi vô. Nếu các bạn gắn thêm quạt ở đây vẫn được, nếu mà gắn quạt ở đây thì bạn có thể gắn quạt để hút vô, có nghĩa là nó sẽ 5 2 4 5 quạt hút ra và 3 quạt thổi vô để nó điều hòa cái khí trong đây, nó không bị nóng và nó không bị bám bụi cho các bạn. Cái máy tính kia này của mình đó, cái máy đó là của mình đó. Mình lắp đây, cái khay này là lắp thêm nè, là mình lắp tổng cộng là 8 cái quạt đó, là mình sẽ gắn 2 quạt dưới là hút lên cái cây hút lên
Cái đây hút lên cái nhờ thổi vô các bạn, thổi vô. 3 quạt đây cũng thổi vô luôn, còn 3 quạt này với 2 quạt trên là hút ra. Mình cần thổi vô để cần không khí phía trong nó vô ngoài vô cho nó mát cái khay này, và cái quạt ở trên đây nó sẽ hút ra, hút lên đây. Mình thích nhất là cái khay có cái quạt như vậy nè, và hút lên nè, vì nó có cái này nên nó mát mấy kia lắm. Mình chơi game cỡ nào nó cũng không có nóng bao nhiêu đâu, nên mình thường gắn là ba hút ra và 5 thổi vô để cho mình lấy không khí mát và điều hòa không khí ở trong cái khay này, nó không bị bụi và mát mấy nữa. Có một cái điều nữa là cái khay này nè, nó cho mình một cái ổ cứng, có một chỗ để lắp ổ SSD, các bạn thấy không, đây này đó. Nên các bạn nếu mà lắp đây á với một cái khay đây nữa, đây là có một cái khay sắt này, cái khay sắt đây này đó, các bạn sẽ lắp được 2 cái ổ cứng trong này nữa, là có nghĩa là cái khay này cái khay này sẽ gắn được 2 ổ cứng, một ổ đĩa, 2 ổ cứng. Nên các bạn nếu mà gắn á, thì các bạn nên khuyên làm lấy cái ổ cái cáp SATA là cáp cộng thẳng nha các bạn, không được cộng thẳng như này đó, nó 2 cái đầu thẳng như này bạn mới lắp được cái khay này. Nếu mà bạn lắp cái cộng của đây có hình chữ L lắp rất là khó, giống như mình hiện tại này, nên mình có cái dây chữ L này nên mình phải có một cái ấy này, có hai cáp mình lắp sẵn này, có chữ L mà phải gấp như này, mà phải bị cong cái rắc này lên, cái này lên nó rất là cực luôn. Nên các bạn nên mua lắp là mua cái dây cáp kết thẳng này là lắp cực kỳ sướng luôn, là bạn lắp một ổ đĩa HDD vô này và một ổ đĩa SSD nằm đây là thuận lợi luôn. Còn mình cái gắn vô đây á, mình lúc đầu mình gắn được đi nên mình gắn cái dây này không có, mình tiền không có thì mình ráp luôn cái dây vô đây, nên mình chỉ gắn được vô đây, họ chưa lắp vô đây SSD vô đây nên nó sẽ bị cắn, không lắp được cái nắp vô. Nên lắp ổ SSD đây thì thay dễ, nên bây giờ mình để luôn trong này là ổ SSD và ổ HDD trong này luôn, tổng cộng 2 ổ đĩa cái khay của mình. Lúc đầu mình cũng mò mà lắp không có được, bây giờ mình mò riết thì rồi mò lâu lắm mới lắp được. Cái men này nó có một cái, nó có chữ cái nút nét này để làm gì không biết, mà nó dư ra một dây này nên mình không biết lắp ở đâu. Mình nghĩ là lắp này chỉ lắp vô cái fan led á, thì mình nhấn là đổi màu hay sao, nhưng bây giờ mình không biết gắn đâu nên mình bỏ luôn, mình để trống luôn, mình gắn nhét này luôn. Cái fan này cái khay này là khay trung bình, nên các bạn phải nối đất cho nó, các bạn mình phải nối đất này nè, chứ không mình nối đất là nó giật ghê lắm. Bởi vì mình mua cái khay không có khay xịn đó, nên cái lớp sơn này, lớp sơn nó không chống điện được, nó chỉ sơn thôi chứ nó không có cách điện được, mình đụng giật. Nhưng cái mình phải nối vô dây này, nói chung máy tính nào mình cũng phải nối mát này hết á. Mình chưa lượt tổng qua cái, bây giờ mình sẽ gắm cái USB này vô coi cho nó hiển thị, nó nhận USB các bạn coi nha. Bây giờ mình sẽ gắm USB vô, cái gắm vô nha. Đây cũng rắc 3.0 mà mình nghĩ chắc là 3.0 nhưng mà nó chuyển đổi sang 2.0 nên nó nhận 2.0 thôi, chứ với rắc đằng sau này nè, đằng sau này nó có rắc 3.0 thôi, có hai sau đó nó mới nhận 3.0 thôi. Chứ còn rắc này thì nó chuyển đổi sang 2.0 thì nó vẫn 2.0 mà nó chuyển đổi thôi chứ nó không có nhận 3.0. Gắm vô nha. Đó, hiển thị nó nhận GB các bạn. Tắt đi. Nó nhận audio của mình này. Không? Nên lúc đầu mình nghĩ mình xài có một cái đây cũng phí quá nên mình chuyển đổi nó thuận tiện. Cái máy mình đây cũng vậy này, mình cũng có cái jack này mà mình bỏ lâu lắc bây giờ mình mới mua 2 cái, mình chuyển đổi qua
nên máy tính mình với máy này được dùng được 3 cổng USB. Trên mặt trước là USB được dùng được toàn tất cả luôn. Rồi, chúc các bạn có thắc mắc gì thì comment để mình biết nha, để mình hướng dẫn, mình cũng mò lâu lắm. Rồi, chúc các bạn thành công nha.